Hello everyone, my name is Matt. I'm 30 years old. I'm in grade 7 at Donghai Secondary School. Today I read about North American colonies. Vào thế kỷ 17, nhiều nước châu Âu đã đua nhau thành lập thuộc địa Bắc Mỹ để mở rộng ảnh hưởng và khai thác tài nguyên. From the 17th century, various European nations hunt for colonies in the North of America. Những cuộc xung đột giữa người bản địa và thực dân tại thuộc địa Bắc Mỹ đã để lại hậu quả kéo dài hàng thế kỷ. The conflict between the colonists and the local lasted for centuries. Hệ thống nô lệ đã phát triển mạnh mẽ trong các thuộc địa Bắc Mỹ, đặc biệt là tại khu vực phía Nam. Slavery throve quickly in the American colonies, especially in the southern ones. Thank you for listening. Goodbye.